Ok, 13 Pro pin 86%, tuổi thọ 86 nha. Rồi thì chúng ta sẽ fix lên 100 rồi thay cell pin, sàn cáp iOS 17.4.1. Rồi cái vụ 17.4.1 anh em đang đau đầu đây. Nay mình chia sẻ cách fix. Rồi quá trình mở những cái con như thế này thì sử dụng tool cho nó an toàn. Nhiệt độ 150 cồn kết hợp. Rồi những cái clip này mình đã làm rất là nhiều, mọi người có thể tham khảo lại nha. Ok, chúng ta sẽ sử dụng cáp fix và cái dây nối để mình tiện thao tác. Sử dụng box V1X Pro, anh em có V1 XE Luban vẫn có thể sử dụng được. Rồi sau khi mà gắn cáp fit, thử xem cái đọc thử cái dung lượng trên box này. Ok, rồi chúng ta thấy box nó hiện là 85%, thì 85 86 nó cũng tương tự nhau, thì có thể là nó là 85,6 thì trên máy nó hiện là 86, máy nó không có hiện, trên máy của mình nó không có hiện phần trăm lẻ. Ok, chúng ta gắn cáp nè, hạt ti, gắn cáp chỉnh lại 100%. Rồi khởi động lên. Thì máy đặc biệt của Luban đó là ban đầu nó sẽ không nhận pin. Ok, sau khi mà mình nối cáp mình fix lên 100 nó sẽ không nhận pin. Rồi mình sẽ khởi động lại một lần. Rồi mình tôi nhanh những cái quá trình loading máy các kiểu cho mọi người dễ theo dõi nha. Rồi bây giờ nó đã nhận nè, khởi động lại thì nó đã nhận. Rồi vấn đề ở đây là nó vẫn 86%. Ok, rồi một mẹo rất là đơn giản mà là mọi người đau đầu không fix được, thì thật ra thì chúng ta chỉ cần chạy bao tool cho nó sạch dữ liệu là xong, là nó sẽ nhận cáp fix 100% không lần sạc thôi. Ok, tôi nhanh quá trình chạy nha. Tức là mình nói lại quá trình, tức là mình sẽ gắn cáp fix và chỉnh lên 100, tuổi thọ 100 rồi chạy lại là máy nó sẽ nhận thôi. Rồi sau cùng mình sẽ thay cái cell qua là đến thôi. Kèo này, cái cách làm này thì có một vài anh em chưa có biết. Ok, 100% đến. Rồi bây giờ chúng ta về xem bao nha. Bao sẽ báo là battery life 100% không lần sạc. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái cell. Thì bên điện thoại store của mình á là có cell Zinbox tuổi thọ 100. Đây trên hình mọi người có thể thấy là cái cell Zinbox 100 tuổi thọ và sạc 4 lần. Rồi mình sẽ, tức là cục pin này mình đã fix nó lên 100 rồi, cái cáp này phải đã fix lên 100 rồi. Bây giờ mình chỉ thay cái cell thôi. Thì cáp zin theo máy và cell Zinbox thì nó kết hợp sẽ cho ra một cái kết quả sử dụng hoàn hảo cho khách hàng. Ok, chúng ta gắn thử pin vào đây. Đó, tuổi thọ 100 và 4 lần sạc. Mọi người nhìn kỹ cái bóc nhé.
Rồi thì thay cell pin thì mình đã có rất là nhiều clip, mọi người xem lại nhé. Rồi xin chào và chúc mọi người thành công. Có thể liên lạc mình qua Yahoo nhé, sorry, Zalo.